is not understanding anything, or they have got some doubt in the middle of the class, they can just raise their hand using the Zoom app, and then I will try to clarify it, and then only we'll move ahead. Thì trong cái quá trình học ấy, thì nếu như mà mọi người thấy không hiểu hoặc là cần phải giải thích lại thì mọi người cứ giơ tay lên, hoặc là mọi người dùng cái icon giơ tay ở trong Zoom ấy, thì Dada sẽ dừng lại và Dada giải thích một lần nữa. Và chúng ta không cần phải quá vội vàng trong cái chủ đề này, mình đi thật chậm rãi và để cho mọi người hiểu được. And as I had messaged yesterday, so does everyone have their pen and paper or notebook beside them? Mọi người có sách vở hoặc là cái gì đó ghi lại không ạ? Yeah, thank you. Kalyani is the number one, Lalita. So yeah, don't need to show me now, but please keep it besides you, so that whenever we have something like activity or making some notes, it will be easy for you. Thì chúng ta nên ghi chú lại, tại vì cái chủ đề này nó sẽ là nghe lần nữa thì mình sẽ ngộ ra được một chút, rồi càng ngày thì mình sẽ càng hiểu được hơn. Yeah. So to give a brief introduction of this philosophy that we have in Anand Marga, Baba gave this philosophy in 1959. Để tôi giới thiệu qua cái triết lý này, thì Baba lần đầu tiên giới thiệu cái triết lý này là vào năm 1959. Baba used to stay in Jamalpur those days, and as you know, our organization Anand Marga was established and founded in 1955. So after 4 years of that, these philosophical classes were given to a handful of Margis there in Jamalpur. Thì vì cái thời điểm đó thì Baba vẫn đang ở Jamalpur, và mọi người biết là Ananda Marga của chúng ta thì thành lập vào năm 1955, và 4 năm sau đó thì Baba bắt đầu cái lớp triết lý này cho một vài người Margi ở trong vùng thời điểm đó. Yeah. And this philosophy of idea and ideology is very much connected with another second part, that is Anand Sutram. Và cái triết lý này, triết lý ý tưởng và lý tưởng này thì nó rất là liên kết với lại là cái triết lý tiếp theo mà Baba giới thiệu, đó là Ananda Sutram. And our revered Guru Baba, he has classified these two books as the Darshan Shastra or the philosophical treatise of Anand Marga. Và vị Guru của chúng ta Baba là xem hai cái cuốn sách này giống như là Namaskar, tức là về cái triết lý của Ananda Marga. No, sorry Lalita, it is not Dharma Shastra, it is Darshan Shastra. Darshan Shastra. Yeah. And how many of you remember one time I had said that there are 3 kinds of scriptures in Anand Marga? Does anyone remember any one of them? Có một lần tôi đã nhắc là có 3 loại sách vở ở trong Ananda Marga của chúng ta, thì có ai nhớ không ạ? Yeah, can anyone share the 3 kind of scriptures of Anand Marga? Có 3 cái scripture, có ai nhớ ở trong, tức là 3 cái loại sách vở tài liệu mà chúng ta học ấy ạ. Ở trong Ananda Marga thì có ai nhớ không ạ? We have got one philosopher here, Sister Citra. Citra, yeah, please. Mời cô Citra ạ. Yeah, please help others. Có một nhà triết học của chúng ta ở trong nhóm này là cô Citra. Cô Citra ơi. And I think our brother Lokeshwar also, he has good knowledge. He's quite senior. Yeah. Còn anh Lokeshwar nữa ạ. Dada nghĩ so after Chitra gives the answer, then maybe Lokeshwar can confirm if it's something missing or that's perfect. Yeah. Chitra is not here. Chitra is not here. Oh, okay. So yes, Lokeshwar, your turn. Please turn on your mic and share with us. And Lokeshwar. Okay. Tôi nghĩ rằng là có 3 cái loại sách ở trong cái hệ thống các cái tài liệu của Ananda Marga. Một là những cái loại sách
có liên quan tới triết lý của Namaskar. Loại sách thứ hai đó là những cái loại sách nói về cái việc thực hành tâm linh trong Namaskar. Đó là liên quan tới các cái hướng dẫn về thực hành. Loại thứ ba. Loại thứ ba. Please translate. Okay, You say the first one is the philosophical scriptures. The second one is the spiritual practice scripture. Okay, And can the say third that. one. Yeah, we can say that. Yeah, okay. Và cái loại thứ ba là cái loại mà thuộc về những cái sách nói về những cái câu chuyện có liên quan tới Baba, những cái câu chuyện về cái kỷ niệm của các mạc ghi cũng như của các acharya mà có liên quan tới cái ý Dada hỏi là những cuốn về Baba viết đấy ạ, chứ không phải là các acharya viết đâu anh. Okay. Cái tài liệu mà Dada viết, Baba viết đấy ạ. Excuse me, Dada. Yes, brother. You asked about the books relating to Namaskar, right? Or Baba's No, book? there are so many books. I just want the classification of them. All the books are classified in 3 categories, and those are our 3 main what do you call main groups of books or the scriptures. And written by Baba, right? Or by Yeah, all of them acharya? are by Baba only. Because by Baba's only. Yeah, it's all only Baba's books given dictated by him. Okay. Tôi nghĩ là có hai cái đấy thôi, không nhớ cái thứ ba là gì. Cái thứ ba có thể là những bài hát của Baba thì phải. Bài hát cái hệ thống các cái The third one is Prabha Sankit. Oh no. No, sorry. Namaskar cho Kalyani bổ sung là chắc cái thứ ba là những cái sách liên quan tới xã hội kinh tế mà Baba có để tên là Piyasaka. Là Samasastra. Where is our Mukti Pradhan Kumud? No, Sister Kalyani just added that the third category is the books related to social and economic. Okay. Thank you very much. Yeah, now you have completed the answer, and now I'll name it. I'm writing that in the chat. So please, everyone, write down in your notes. Đó là 3 loại, đúng rồi đấy ạ. Thì bây giờ Dada sẽ viết vào trong phần chat và mọi người viết lại nha. Okay, 1 minute. I'll take time because I'll translate into the English, and also I'm writing the Sanskrit them. Trees. So 1 second. Yeah, you can see in the chat now. Chúng ta có thể nhìn thấy ở trong phần chat đi ạ. Yeah, you can read out that also. Cái từ đầu tiên là Dasha Sastra là những cái sách về triết học. Cái thứ hai là Samasastra là những cái quy định hoặc là những cái hướng dẫn về xã hội. Và Dhammasastra là những cái khóa về những cái khóa học về tâm linh. Chúng ta có 3 cái loại này ở trong triết học của Namaskar là được Baba viết hoặc là Baba
giảng giải và môn đệ của người tập hợp lại. Yeah. Mọi người viết vào vở nha. So while everyone is writing down, I will share one thing. That in Dharma Shastra, means the book that we read after the Dharma Chakra, it is always from the Dharma Shastra, not from the Samaj Shastra and not from the Darshan Shastra. Những cuốn sách mà chúng ta đọc đằng sau khi mà DC, sau khi mà thiền tập thể thì tất cả đều là từ cái loại Dharma Shastra. Yeah. So I will just, as I told that in Darshan Shastra, the two books, Idea and Ideology and the Anand Sutram, they are the Darshan Shastra. Trong cái loại Darshan Shastra thì chúng ta có hai sách là Ý tưởng và Lý tưởng và Ananda Sutram. And in Samaj Shastra, it is the three books, the Charya part 1, 2, 3. They all come in the Samaj Shastra or social codes, social books. Thì là trong cái loại Samaj Shastra thì chúng ta có Charya 1, 2, 3 là những cái cuốn sách mà hướng dẫn thực hành về đạo đức. Yeah. And then là về các cái xã hội. Yeah. So apart from those, there are also many books like we just shared, like Prabhat Sangeet and books on New Humanism, also on Prout. So they are like just supporting for the proper strengthening of our social behavior and our development in the society. Những cái cuốn sách như là về Prout hoặc là Tân Nhân Bản hoặc là Prabhat Sangeet, tức là những cái đó nó là cái cộng thêm cái thêm vào cho cái sự thực hành trong xã hội của chúng ta để gọi là làm mạnh hơn cái triết lý chính. And also Baba has given many story books for children, for adults, though I think we have not received there here in our countries, but there are several books regarding just for like only for kids only. Và Baba cũng viết rất là nhiều cuốn sách khác cho trẻ con, các cái câu chuyện cho trẻ con hoặc là các cuốn sách khác cho người lớn, nhưng mà có thể là chúng ta chưa được tiếp cận. Yeah. So we exclude all those books and exclusively the three books, the three sets of books, Subhasit Sangrah, Anand Vachanamritam, Namo Shiva Santaya, and Namami Krishna Sundaram. These books will be the Dharma Shastra, and these should be read after Dharma Chakra. Thì những cái sách như là Subhasita hoặc là Ananda Vachanamritam hoặc là Namo Shiva Santaya, Namo Shiva Santaya, Namami Krishna Sundaram, thì là good. những cuốn sách này là nó thuộc vào cái loại Dharma Shastra, tức là những cái thông điệp hoặc là những cái sách vở mà chúng ta sẽ đọc sau khi thiền định tập thể. Now in this Idea and Ideology, there are 11 chapters, and 9 chapters will be related to the the creation, the Brahma Chakra, mind, life, death, and spiritual terms, spiritual realisms. Thì trong 10 cái chương của sách Ý tưởng và Lý tưởng thì 9 chương là bàn về cái sự sáng tạo, cái vũ trụ sáng tạo này, hoặc là Brahma Chakra bàn về sự sống và cái chết, những vấn đề về tâm linh. And the last two chapters, 10th and 11th, they are more of like social instructions or some clarification about the leaders and cosmic brotherhood, and they are more like social oriented.
It is not about the creation. Thì hai cái phần chương cuối á, là nó hướng tập trung bàn về những cái nguyên tắc hoặc là những cái hướng dẫn trong xã hội, hoặc là lãnh đạo ở trong lãnh đạo xã hội thì cần phải làm những cái gì, hoặc là tính huynh đệ đại đồng, cho nên nó hướng về cái hướng dẫn để mà cái hướng dẫn trong xã hội nhiều hơn là về cái thế giới sáng tạo này. And the first 9 chapters, they have their supportive Sanskrit verses in Ananda Sutram from chapter 1 to 4. Và trong 9 cái chương đầu á thì nó có được hỗ trợ bởi những cái câu thơ tiếng Phạn á, mà ở trong cái cuốn Ananda Sutram, là từ trong cuốn Ananda Sutram từ chương 1 đến chương 4 là có những cái câu tiếng Phạn nó hỗ trợ qua cái cuốn sách này. Yeah. So today we'll be covering the first chapter, Sanchara, means the start of the cosmic cycle. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu cái chương 1 là Sanchara, là bắt đầu một cái nửa đầu tiên của cái vòng tròn sáng tạo. Yeah. But maybe in somewhere when I will be showing you the chart, we have our Brahma Chakra chart. So maybe I will use some terms or I'll give some inputs for the second chapter or the 8th chapter, the creation of the universe. Và Baba có vẽ cái vòng tròn Brahmacharya, vòng tròn sáng tạo, thì đôi khi tôi sẽ sử dụng cái vòng tròn đó để hướng dẫn cho mọi người. Tôi cũng sẽ sử dụng những cái cụm từ hoặc là những cái từ chuyên môn mà Baba sử dụng để cung cấp kiến thức cho mọi người, cũng như là chuẩn bị cho các cái chương tiếp theo. This topic, okay, I think I have written it somewhere. I'll show you my screen, so maybe it is easy for you. Okay. Yeah. Can you see the screen, Lalita? Yes, we can. Yeah. So this is the Brahma Chakra that we will be discussing. It will cover the first and second chapters especially. Đây là Brahma Chakra, là cái chương 1 và chương 2 ở trong cuốn sách. Yeah. So relating to Anand Sutram, there is a verse that is called Shiva Saktyatmakam Brahma. Trong cuốn Ananda Sutram thì có cái câu là Shiva Saktyatmakam Brahma. Yeah. And in other places, it is referred as Purusa and Prakriti. Hay là nói cách khác là nó giải thích về Purusa và Prakriti. Yeah, and as you can see on the screen, Lalita, the definition or the word for Shiva is supreme consciousness. Supreme consciousness is the Purusha. Và Purusa là hay cái từ khác của Purusa là Shiva, là được biết đến như là ý thức tối cao, đúng không ạ? And the supreme operative principle is called Shakti. Và cái lực, cái lực vận hành tối cao thì gọi là Shakti hoặc là Prakriti. Yeah, and though there are two terms for this, but actually it is a part of two coins. You can't separate Shiva and Shakti.
Đây là hai cụm từ nhưng mà thật ra nó chỉ là hai cái mặt của một cái đồng tiền thôi. Và mình không thể nào mình tách ra được. Yeah. And as you can say, like a coin, or like two sides of a paper, or like a fire and its heating quality, you can't separate one from the other. Giống như là hai mặt của đồng xu, hoặc là hai mặt của tờ giấy, hoặc là khi mà chúng ta nói đến lửa thì cái lửa và nóng là chúng ta không thể tách ra được. I will go a little back, and I will tell you how much it is important to understand our philosophy. Và tôi sẽ nói lại cho các bạn là quan trọng như thế nào để mà hiểu được cái triết lý của chúng ta. Yeah. Till now, there have been many religions and their beliefs, and they have their different concept of or the creation and also the judgmental day, and there are many confusions. Đến bây giờ thì có rất là nhiều tôn giáo hoặc là có rất là nhiều đức tin họ cố gắng họ giải thích về cái sự sáng tạo này, nhưng mà nó không có cái sự thống nhất và nó khá là hiểu nhầm. Yeah, I'll give one example. Suppose a child is going to school, but if his parent or guardian are saying, oh, you have to go to school so that you can you can build a big house, so you should go to school. So he is not giving a proper value for the education. Ví dụ như là khi một đứa trẻ đến trường thì nhưng mà ba mẹ lại giải thích là con phải nên đi học cái trường này để sau này con có được những cái ngôi nhà lớn, thì đứa trẻ đó nó không được dạy cho cái giá trị thực sự của giáo dục. Similarly, in some religions, they say that you should not do sins, you should not do bad things, otherwise in the doomsday you'll go to hell. They are giving fear. Hoặc là cho nên là nó cũng giống như là ở một số tôn giáo á, họ nó dạy cho con người là không được là làm những cái điều tội lỗi hoặc là không được làm những cái điều xấu, bởi vì khi mà đến cái ngày tận thế hoặc là đến cái ngày chết thì sẽ xuống địa ngục, thì cái điều này á, họ instill, tức là họ làm cho cái con người đó sợ hãi, họ bỏ cái sự sợ hãi vào trong cái tâm trí của con người. And if a person doesn't believe that, then obviously he will not do good deeds, he will be doing bad things. Nếu như mà cái người đó họ không có tin vào cái triết lý này thì họ sẽ không có làm điều tốt, họ quay ngược lại họ làm những điều xấu. Yeah, but if the person gets clear understanding that it is important to do virtuous deeds, do social work, and follow devotional path so that he can get more happiness, then maybe then he will be convinced to continue on the path. Nếu như mà con người hiểu được là tại sao anh ta phải làm điều tốt, hoặc là anh ta phải đi theo cái con đường sùng kính để cho chính cái sự chân phúc và cái hạnh phúc của anh ta, thì khi mà hiểu được điều đấy thì anh ta sẽ được truyền cảm hứng để đi theo cái con đường đúng đắn. As it is important that if you have to go to a destination, you need the proper map, proper information, and the proper tools. Giống như là khi mà bạn đi tìm đến một cái điểm nào đó thì bạn cần phải có một cái bản đồ chi tiết này, cần phải có được cái hướng dẫn hoặc là có những cái công cụ chính xác cho bạn, thì theo cái đó bạn sẽ tìm đến được cái điểm đến của mình. Yeah. Similarly, on the path of spirituality, we also need proper guidelines, proper informations, and our zeal, enthusiasm to reach the goal. Thì trong tâm linh cũng vậy, chúng ta cũng cần phải có những cái hướng dẫn chính xác, có những cái sự thực hành đúng đắn để mà thúc đẩy chúng ta đến được cái điểm đến đích thực cuối cùng. Yeah. So having a clear-cut idea or the knowledge, or you can say philosophy
about the concept of the creation, about the concept of God and our destination of human beings, it is very important. Cho nên là nếu chúng ta có được một cái hiểu rõ và một cái triết lý rõ ràng về cái sự sáng tạo này, về thượng đế và con người, thì cái này nó rất là quan trọng trong cái việc thực hành của chúng ta. Yeah. And I think till now I have got I haven't got the best philosophy, and that is our philosophy of Anand Marga. And this idea and ideology gives us a clear understanding of everything. Thì cho đến bây giờ thì tôi vẫn thấy cái triết lý của Ananda Marga là cái triết lý mà tốt nhất và hoàn hảo nhất mà tôi đã gặp. Trong cái cuốn ý tưởng về lý tưởng này thì tất cả mọi thứ về cái vũ trụ sáng tạo này được giải thích rất là rõ ràng. Yeah. So now we understood that this creation is made by the Shiva and Shakti. Thì chúng ta hiểu rằng là sự sáng tạo này là được cấu tạo thành bởi Shiva và Shakti. Yeah. And this Shakti or Prakriti is the force or the attribute of Purusha. Và Shakti hoặc là Prakriti này là cái lực thuộc tính của Shiva. Yeah. Now, as you see in the picture, there are two stages of Brahma. Let me repeat you. Brahma is the collective name for Shiva and Shakti. Giống như là các bạn thấy ở trong cái hình này thì có hai cái giai đoạn, hai cái tình trạng thái của Brahma, và chúng ta hiểu là Brahma là cái sự tổng hợp lại của Shiva và Shakti. Yeah. In Nirgun Brahma, or we call it non-attributional consciousness, the Prakriti is dormant. It is not playing any role. Thì chúng ta thấy là ở Nirguna Brahma thì cái lực Shakti là đang được ngủ yên, tức là chưa được hiện thân hóa, và cái trạng thái Nirguna Brahma là cái trạng thái mà ý thức tối cao chưa được thuộc tính hóa. Yeah. Then by the will of Purusha, he allows the Prakriti to bind or use the three forces of her, of Prakriti, and then that person is converted into Saguna Brahma. Và dưới cái ý chí của Brahma thì là Brahma cho Shakti được ràng buộc với ba cái lực, và lúc đó thì nó hiện lên cái tình trạng tiếp theo là Saguna Brahma. Yes. And in Nirguna Brahma, okay, let me tell you, the Prakriti, it is a collection of three forces. There are three forces that you can see in the screen. Yeah, I am highlighting it. Yeah, the sentient, mutative, and static. Thì Prakriti là được cấu thành bởi ba cái lực đối kháng nhau, tức là lực tri giác, lực biến tính và lực tĩnh. Yeah. And in the beginning stage, the three forces, you can see the screen, please. The white one is like a sentient force, the red is the mutative force, and the black is static force. So these are converting into each other and neutralizing each other. Thì ba cái lực này đầu tiên là nó đối kháng nhau nhưng mà nó lại là trung hòa nhau. Chúng ta thấy là màu trắng là lực tri giác, màu đỏ là lực biến tính và màu đen là lực tĩnh. Thì ba cái lực này nó có một cái đối kháng ở bên trong nhưng mà nó luôn trung hòa và tạo được cái thế cân bằng. Yeah. So there is no change happening in Purusha there. Và nó không có cái sự thay đổi gì ở Purusha khi mà ba cái lực này cân bằng nhau. Yeah. Sorry.
But in the second triangle, what happens that at a moment static force becomes more dominant, and then from this vertex, from this circle, the force comes out and it is metamorphosed. Thì khi mà cái lực tĩnh á, nó được chiếm ưu thế hơn á, thì bắt đầu là nó có một cái sự rạn nứt và nó có tức là bắt đầu cái sự sáng tạo nó xuất hiện. Yeah, and from there this cycle starts, the Brahma Chakra cycle starts. Và từ đó thì là cái vòng tròn sáng tạo bắt đầu. Yeah, and it is a process of analysis. One Purusa is converted into many parts, many cells. Và đây là bắt đầu với cái quá trình phân tích từ một Purusa và được biến hóa và hiện thành nhiều các cái thực thể khác nhau. And this process of sanchara, it happens in clockwise. Và cái vòng tròn của sanchara này nó diễn ra theo cái chiều kim đồng hồ. And as you can see in the screen, if this is a center of Purusa as a nucleus, the Prakriti is making it go in circle in clockwise. Và như là các bạn thấy ở trên hình, ở tâm thì chúng ta sẽ có Purusa và Prakriti nhảy xung quanh theo cái chiều kim đồng hồ như vậy. Yeah. And the definition is the movement which starts from Purushottama as the center is an exterior one, essentially centrifugal in character and undergoes a change from the subtle to the crude. Và như là mình thấy cái định nghĩa này là cái sự di chuyển mà bắt đầu từ Purushottama ở phần tâm, là cái sự di chuyển hướng ra ngoài, nó là nó có cái tính ly tâm theo cái tính chất của nó, và nó sẽ đi qua một cái sự thay đổi từ cái sự tinh tế cho đến cái sự thô kệch. Yeah, and let me just tell you also the Pratisanchar definition, that the Pratisanchar is the process of synthesis. Và cái Pratisanchara là cái quá trình tổng hợp. Yeah, and the definition as written here, on the path of Pratisanchara, the attraction of Vidya Maya increases and the unit chitta goes on marching towards Purushottama. Và trong cái con đường của Pratisanchara thì là do cái sự thu hút, cái sự hấp dẫn của Vidya Maya nó tăng lên, và Chitta cá thể, tức là cái tâm trí cá thể sẽ đi trên cái cuộc hành trình của mình để hướng lại về cái hạt nhân, đó là Purushottama. Yeah, here Vidya Maya is the name of Prakriti. Name of Prakriti rồi đó. Yeah. Thì là Vidya Maya là cái tên khác của Prakriti. Yeah. Okay. Give me one moment. I will try to share you the chart, chart of Brahma Chakra. Let me go to the Jamboard. Dada sẽ cho mình xem một cái chart, một cái hình ảnh giải thích tiếp theo. Yeah. Here on the screen, you may have maybe seeing from the triangle, the small circle. You can see this small circle. Maybe you need to share again. We still see the same screen as before. Oh, okay, hold on. Maybe I'll share my whole screen, then maybe it will be easier. And you can jump to another. Wait, hold on. Okay, screen. Yeah, now visible? Yes. Okay, please. So in the triangle, I told that from one vertex,
the consciousness goes crudification, and then this sanchara starts. Thì là như là tôi giải thích đó, từ một cái điểm, một cái đỉnh mà ý thức tối cao bắt đầu được thô kệch hóa thì nó sẽ diễn ra cái quá trình sanchara. And this center point, this nucleus, we call it Purusha. Và cái điểm tâm ấy, Purushottama. Cái điểm tâm thì chúng ta sẽ gọi đó là Purushottama. Yeah. And then this cycle starts. The process of purification starts, which you will see in this chart. I will make it zoom it more so that you can see. Và chúng ta cũng có thể thấy ở trong cái phần cái hình ảnh tiếp theo là cái bắt đầu cái sự sáng tạo, nó bắt đầu cái quá trình sáng tạo nó bắt đầu. Yes. So you can see the triangle. Các bạn thấy cái hình tam giác không ạ? And from this point, the creation has started, the sanchara has started. Và từ cái điểm một cái điểm đỉnh đó thì là cái quá trình sanchara được bắt đầu. Yeah. And though the stimulant was the static of energy, but in this phase, the first phase, which you see, it is still like a straight line because sentient force is still dominant. Can you say it again, Dada? I lost your voice. Oh, yeah, okay. I said that when from the vertex this creation starts, the sentient force is still dominant, so the line is straight, the flow is straight. Thì là từ cái điểm mà sáng tạo là bắt đầu á, thì trong cái thời kỳ này thì cái lực tri giác vẫn là chiếm ưu thế, cho nên là chúng ta vẫn có một cái đường thẳng. Yeah. And under the influence of sentient force, this first what you call the macrocosm is created, and that is called Mahat. Và dưới cái sự áp lực, dưới cái áp lực của cái lực tri giác á, thì tâm trí vũ trụ bắt đầu ở cái lớp Mahat. Yeah. And then again, by the impact of the mutative force on Mahat, a portion of Mahat will become Aham Tattva. Và dưới cái ảnh hưởng hoặc là dưới cái áp lực của lực biến tính thì một cái phần của lớp Mahat này được định lượng hóa, được thuộc tính hóa thành cái lớp Aham. Yes. And after that, then there is the role of the static force, and then a portion of Aham Tattva is converted into Chitta. Và dưới cái áp lực của lực tĩnh thì một cái phần của Aham được hiện thân hóa thành lớp Chitta. Okay. Let me again go to the word file so you can understand properly. So as you see in the screen, my word file. So the first bondage of Purusha by innate sentient Prakriti is the Mahat Tattva or the cosmic I. Tức là cái sự ràng buộc đầu tiên của Purusha bởi cái lực tri giác bẩm sinh Prakti á, thì là cái phần Mahatattva, tức là cái phần tâm trí vũ trụ tôi là được xuất hiện. And then by the influence of the mutative principle of Prakriti on Mahatattva, then this created this Aham Tattva or the cosmic doer I. Và dưới cái sự ảnh hưởng của lực biến tính Prakti thì một phần của Mahatattva này hiện thân hóa thành Aham Tattva, tức là tôi làm, là trong cái tâm trí vũ trụ ấy. Yeah. And then lastly, the Aham Tattva is converted, a portion of Aham
tattva is converted into chitta or the cosmic objective I. Và cuối cùng á, là dưới cái áp lực của lực tĩnh thì một phần của aham tattva này được chuyển biến thành chitta, tức là cái tôi khách quan của tâm trí vũ trụ. Yeah. So now the same thing I'll repeat again. So the outer circle, the bigger circle, that is the Mahatattva. And the metamorphosed part of Aham Tattva becomes, Mahatattva becomes Aham Tattva, and a small portion of that Aham Tattva, it becomes Chitta. Tôi giải thích lại một lần nữa, mọi người thấy cái vòng tròn màu trắng to nhất á, là Mahatattva, là cái lớp tôi của tâm trí vũ trụ. Và khi mà nó được biến thể hóa, tức là dưới cái áp lực của Prakriti, dưới cái áp lực biến tính của Prakriti, thì một phần của Mahat được chuyển thành Aham Tattva, là cái tôi làm của tâm trí vũ trụ, và là một phần của Aham Tattva, và dưới áp lực của lực tĩnh của Prakriti thì nó được biến chuyển thành Chitta, là cái tôi khách quan của tâm trí vũ trụ. Yeah. And for in the collective of all three, all this Mahat, Aham and Chitta, we call it cosmic mind, Bhumaman. Và cả ba phần này, Chitta, Aham và Mahat, thì chúng ta gọi là tâm trí vũ trụ, Bhumaman. And in philosophy, we also need to understand that subjective part and objective part. Và trong cái triết học thì chúng ta cũng cần phải hiểu được cái phần khách quan và phần chủ quan. Yeah. So here again you see the chitta is witnessed by Aham Tattva and Aham Tattva is witnessed by Mahat Tattva. Chúng ta thấy là Chitta thì được chứng kiến bởi Aham Tattva và Aham Tattva được chứng kiến bởi Mahat Tattva. Yeah. And collectively all of this is witnessed by the cosmic Purusha. Và cả ba cái lớp này thì đều được chứng kiến bởi cosmic Purusha. Yeah. Là thực thể vũ trụ. So I will I will just break the flow, and now I want to ask some questions, or if somebody has a question then you may ask, then I will see if we are clear till now or not. Tôi sẽ dừng ở đây ha, để xem thử là mọi người có câu hỏi gì không, hoặc là tôi sẽ hỏi mọi người để xem thử là chúng ta có cần phải giải thích lại, hoặc là mọi người có hiểu được cái concept này không? So if anybody has a question, please raise your hands, and then Lalita will. Có ai có câu hỏi này không ạ? Đến điểm này thì có ai có câu hỏi gì không ạ? I saw Lokeshwar. I saw Lokeshwar. Okay. Anh ơi, anh hỏi trực tiếp luôn tiếng Anh. Namaskar, Dada. Namaskar. Yes, brother, Namaskar. Yeah, okay. I just want to know that there is when the cosmic the creation process start from the subtle to growth. Yes. There is so there is any just I so the let any fox or any evidence that the creation cycle start. You mean that when sentient is dominate, then the creation
cycle start, right? There is a minor what you call minor propulsion by the static force, but again the sentient becomes dominant. Okay. Yeah. Because for the three energies, as we saw in the picture, that they were crossing each other and neutralizing each other, then one force has, obviously a cruder force has to bring off the balance. The balance has to be disturbed by a cruder force only. But in Mahatattva, there is always dominance of sentient force. Anh hỏi là khi mà cái sự sáng tạo xảy ra ấy, thì nó bắt đầu tại cái thời điểm bắt đầu, cái ý của câu hỏi là tức là nếu mà chưa có sự sáng tạo thì ba cái lực này là nó cân bằng với nhau. Đấy là theo tôi hiểu là như vậy. Đấy. Như vậy thì khi mà cái thời điểm mà nó bắt đầu xảy ra cái sự mất cân bằng đó, thì nó phải có một cái lý do nào đó để tạo ra cái sự mất cân bằng. Cái ý của cái câu hỏi là hoặc là có một cái sự kiện gì đó, hay có một cái lý do nào đó để nó làm cho nó không còn cân bằng nữa. Thì cái ý tôi hiểu đã nói rằng là khi mà cái lực mà ta gọi là lực tĩnh ấy, nó bắt đầu nó có một cái sự trỗi dậy ấy. Thì lúc này thì bắt đầu cái quá trình mà sáng tạo nó bắt đầu nảy sinh. Nhưng mà vì lúc này là cái lúc mà cái lực tĩnh, lực tri giác nó vẫn đang còn rất là mạnh, nó vẫn đang chiếm ưu thế, cho nên nó chỉ chuyển được sang một cái trạng thái chúng ta gọi là trạng thái mà Mahat, phải không? Trạng thái đầu tiên ta gọi là trạng thái Mahat. Thì trạng thái này là cái trạng thái đầu tiên của cái mà có thể đạt được trong cái quá trình mà sáng tạo, từ cái sự tinh tế sang cái sự thô thiển. Tức là anh đã giải thích luôn cho mọi người rồi đấy. Không, tức là tôi nghe Dada đúng rồi, vừa là Dada với anh là cái vừa nói chuyện qua lại với nhau là như vậy. Okay, yeah. So Dada, I translate it. Okay, thank you. And I don't need to. Thank you, Lakshya. So now the last thing that I shared, that Mahat, Aham and Chitta, that is clear na for everyone? Cái phần cuối cùng mà tôi giải thích cho mọi người ạ, Mahat, Aham và Chitta thì nó có rõ cho mọi người không ạ? So I have a question. It's like all this world, all this universe, is the Chitta part of cosmic mind. Not the whole of Chitta, but a portion of Chitta. Oh, it's only a portion of Chitta. Oh, as you can see gradually from the Nirguna, from a portion of Nirguna has become Saguna. A portion of Saguna has become macrocosm, cosmic mind. And so little by little it is diminishing. Yeah, okay. And one thing we also need to understand, that we know that the Brahma is infinite. And even if you subtract infinite from infinite, it will still remain infinite. Yeah. So it doesn't matter that there will be any difference in the volume or mass of the Nirguna Brahma or of any Mahatattva or Chitta. Thì cái câu hỏi của em á, thì vậy thì là nguyên cả cái vũ trụ rộng lớn và vô cùng như thế này á, có phải là cái phần Chitta, tức là cái phần mà khách quan của
cái phần mà cái hình ảnh được phóng chiếu của tâm trí vũ trụ hay không, thì đã bảo rằng nó chỉ là một phần của Chitta thôi. Giống như là từ Nirguna Brahma, và một phần của Nirguna Brahma được định lượng hóa thành Saguna Brahma, và một phần của Saguna Brahma được gọi là biến trạng hóa hoặc là định lượng hóa thành Mahat vân vân, thì nguyên cả cái vũ trụ rộng lớn này vẫn chỉ là một phần của cái phần khách quan Chitta của tâm trí vũ trụ. Và Dada có nói thêm rằng là bởi vì Brahma là infinite, tức là không, tức là không có biên giới. Infinite dịch ra cho hai không giới hạn, giúp em. không giới hạn, Không giới vô hạn. biên. Dạ, vô biên. Thì là Brahma là vô biên, đúng không ạ? Cho nên khi mà chúng ta lấy một cái vô biên trừ đi cho cái vô biên thì nó vẫn là vô biên. Cho nên là cho dù nó có rộng lớn hoặc là nó có bao la vô cùng đến mức nào thì nó vẫn là nằm trong cái vòng tròn của Brahma. So I think Hasanti has a question. Chị Hasanti có câu hỏi đúng không ạ? Dạ. Hôm nay được nghe cái đề tài này thì phải nói là phải lắng nghe dữ lắm thì mới có thể là theo kịp được những cái ý chính. Và một đề tài đó có thể nói rằng là rất là hấp dẫn, và những ai muốn phát triển tâm linh đó thì cần phải là chịu khó theo dõi. Thế trong quá trình mà tiếp cận đó thì tôi được nghe Dada cung cấp là cái vòng tròn sáng tạo sẽ chịu cái sự tức là cái chịu sự chi phối của ba cái lực là lực tri giác, lực biến tính và lực tỉnh. Và ba cái lực này thì vừa đối kháng và lại là vừa có trung hòa để tạo ra thế cân bằng. Và có thể tôi sẽ nghe không kịp chỗ này nè, khi mà ba lực này đó là đạt được trạng thái cân bằng thì quá trình quá trình đó là nó sẽ cũng như nó sẽ ổn định trong suốt cái quá trình coi là của Purusottana. Nhưng mà tôi thấy cái lý giải này thì khi mà ở phía phần dưới này đó thì lại thấy đó là khi mà lực tỉnh nó chiếm ưu thế thì là sự sáng tạo mới bắt đầu mới là bắt đầu. Như vậy thì nên như vậy thì là làm sao mà đã là ba lực cân bằng thì lại tại sao là có cái lực tỉnh phải ưu thế hơn? Dạ, tôi chỉ thắc mắc vậy thôi. Tại vì đã cân bằng rồi thì không có còn cái lực nào đó là phải chiếm ưu thế hơn lực nào nữa. Cái câu hỏi của chị nó cũng giống với cái câu hỏi của anh Lokesh. Thôi để em giải thích. Em dịch cho Dada giải thích ha. Yes, her question is also similar to Lokeshwara, because they have a questions like, because when the three forces, the sentient, mutatic, and static forces, they belligerent, like they conflict. But when I translate, I say they conflict to each other, but they form a balance. An equal. So Prakriti is still the same. But when static force is more dominant, that's once the creation started. So her question is like, why they already balanced between these three forces, and then one force become more dominant to reach to start the creation. That is Ashanti, that is called the cosmic will. He wanted himself to be in the bondage, and he wanted the creation to happen. That's why the static become more. Tại vì đó là cái ý muốn của đấng sáng tạo chị. Tại vì là đấng sáng tạo muốn biến dạng cơ thể của mình để tạo ra cái sự sáng tạo này, tức là bởi vì chính Ngài muốn, cho nên là một trong ba cái lực này nó trội lên và nó gây ra cái sự mất cân bằng giữa ba lực, và cái vòng tròn sáng tạo nó bắt đầu. Yeah, and you know one more interesting thing,
this creation is happening even today also. It's not that it happened 3 billion years ago once the force was imbalanced and its creation started. It is happening even today also. Even today also, the Prakriti is bonding apart or portion of the Purusha, and again the creation is forming. The cycle is going on and on. Và thậm chí là ngày hôm nay cho đến cái thời điểm này thì cái sự sáng tạo này nó vẫn là tiếp diễn ạ. Là cái lực Prakriti lại trói buộc Purusha và tạo ra cái sự sáng tạo tiếp tục, chứ nó không chỉ là 3 tỷ năm hoặc là 5 tỷ năm trước đây đâu. Nó vẫn cứ tiếp diễn và nó sẽ mãi không dừng cái vòng tròn này. Briefly, I'll share again the Jamboard screen, and there you can see here. One second. Over side. In this chart, you can see. Can you see this bondage? This causal matrix. Mọi So người many thấy triangles there. Thấy cái ma trận của vũ trụ mà. Có rất là nhiều các cái hình tam giác ở trên một trong những cái hình ở phía trên cùng nha. Yeah. So in the from the Nirguna Brahma of no dominance of force, then this causal matrix happens, and from that, each one of the triangle, the creation is starting. This. Tức là mọi người thấy là and then the sanchara process is starting. Là mọi người thấy là ở cái tình trạng Nirguna Brahma là không có cái lực nào nó nổi lên cho đến khi mà qua cái ma trận của vũ trụ ấy, tức là có rất là nhiều cái tam giác khác nhau, và khi mỗi cái tam giác này nó bị đứt, nó bị mất cái sự cân bằng thì là một cái sự sáng tạo bắt đầu. Cho nên là ví dụ như là cái giải ngân hà của chúng ta nó rộng lớn đấy, nhưng mà có thể nó là một cái tam giác này thôi của ở trong cái vòng tròn của Brahma. Yeah. And this is in relation with the science discovery, that they say that universe is ever expanding. This is the reason that always new stars are born, always there is what is called Jadaspota or blast and a big bang happening, and new galaxies are being formed because of this cosmic will. That's very interesting. Và cái này nó rất là, nó được khoa học hiện tại cũng tìm ra, tức là khi mà trong khoa học hiện tại chúng ta hay nghe rằng là vũ trụ này đang giãn nở, tức là nó luôn luôn mở rộng, và cái tiếng nổ, cái Big Bang của vũ trụ nó cứ xảy ra liên tục, và vũ trụ này tiếp tục nó mở rộng ra và giãn nở ra. Thì đây là do cái tam giác của ba cái lực này đây ạ. Tức là cái tam giác của ba cái lực này khi mà nó một cái điểm, một cái đỉnh nó bị vỡ ra thì là một cái sự sáng tạo bắt đầu. Nên là rất là nhiều các cái hệ giải ngân hà mới được hình thành ở trong vũ trụ này. Thì yeah, so interesting. Yeah, good. So shall I continue with the just one or two paragraph remaining about the formation of the 5 fundamental factors, and then the formation of the mind. Then we can have some more questions. Yes, the formation of the 5 factors. Yeah. Thì là tiếp theo tôi sẽ giải thích về cái sự hình thành của 5 cái nguyên tố cơ bản của vũ trụ và sự hình thành về tâm trí. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ tiếp tục câu hỏi. Yeah. One second, I'm replying to a message. Okay. So let me share stuff here. Okay, share again. Yeah. So yeah, we saw that a chitta is formed after the influence of the static principle of Prakriti, and furthermore, by the influence of the static force, the chitta gets transformed into cruder objects, and while it is transforming,
the intermolecular space is decreasing, and the chemical affinity within that factor is increasing, and that's why we see the grade of different factors. Tức là khi mà Chitta dưới cái lực tĩnh thì nó, tức là cái lực tĩnh nó tiếp tục nó ràng buộc cái thể Chitta này, và và từ Chitta lại bị biến hóa thành những cái vật thể thô thiển hơn, khi mà cái không gian, cái khoảng cách ở trong các cái phân tử nó được giảm, và cái tính chất hóa học nó ngày càng nó được tăng lên, thì cái lớp Chitta này nó lại bị biến thành những cái thực thể nó còn thô kệch hơn nữa. Yeah. So as you can see in the picture, first the Chitta is converted into ethereal. Ethereal factor is then converted in only a portion of it, okay, not the complete. Portion of ethereal will convert into aerial, from aerial to luminous, then liquid, and lastly solid. Solid is the crudest factor. Yeah. Cho em hỏi là cái ethereal này tiếng Việt mình dịch là khí gì ạ? Có một lần em nghe cô Sitra dịch là khí dĩ thái, nhưng mà không biết là cái ngôn ngữ hiện đại thì mình dùng gì? Khí ether. Dạ. Thì là dạ. Thì từ cái một phần của Chitta này là khi mà nó được thô kệch hóa hơn nữa thì nó sẽ biến thành cái chất là ether, và cứ như vậy khi mà ether, một phần của ether mà được ràng buộc và được biến dạng hóa hơn nữa thì nó sẽ thành khí, rồi từ khí nó trở thành ánh sáng, rồi từ ánh sáng trở thành chất lỏng, và chất lỏng trở thành chất rắn. Thì đó là 5 cái nguyên tố cơ bản cho sự sáng tạo. Yeah. One important thing we need to quote again, that when I said increase in chemical affinity, it is the cause of the special vibration carried by that factor. The cause. Can you say it again, Dada? Yes, I said when this force is transforming or metamorphosing the factor, then there is the increase in chemical affinity, right? And this affinity is the cause of having a special character of that factor. Yeah. Thì là khi mà tôi nói cái lực mà nó tác động lên một cái chất, một cái yếu tố để mà nó tạo ra cái yếu tố tiếp theo á, thì cái mối quan hệ hóa học này nó sẽ được tăng lên, có nghĩa là cái yếu tố thứ hai nó sẽ có cái tính chất hóa học của cái yếu tố trước nó. Yeah. Yes. Like example, in ether factor, it contains the sound vibrations. Ví dụ như là ở trong cái yếu tố ether thì nó có cái sự rung động của âm thanh, nó chứa cái sự rung động của âm thanh. Yeah, and after that, when it is more crudified in aerial, we see two vibrations: the sound and the second is touch. Yeah. Và khi nó bị thô kệch hóa hơn nữa, khi ether trở thành không khí, thì trong không khí nó có chứa cả cái sự rung động của âm thanh và cái sự chạm. Yeah, one second more. Share the Jamboard. Let me decrease it a little bit. Okay. Share screen. And here in the cycle, you can see from the ether factor, then aerial, I told that it has sound and touch interference or the vibration. Then comes the luminous factor. It has one more: sound, touch, and visual. Yeah.
Thì là giống như tôi nói ha, ở trong cái nhân tố đầu tiên là ether thì nó chỉ có chứa cái rung động của âm thanh thôi, nhưng mà qua đến cái nguyên tố, cái yếu tố, cái nhân tố mà không khí á, thì nó chứa cả sự rung động của âm thanh và sờ chạm. Rồi nhưng mà đến cái yếu tố ánh sáng á, thì mình còn thêm cả một cái hình ảnh nữa, tức là âm thanh, sờ chạm và cái hình ảnh. And similarly, the liquid has one more of a taste, and in the solid it also has a smell. Và ở trong cái yếu tố mà lỏng á, thì mình có thêm cả cái rung động của cái vị, và ở cái yếu tố rắn thì mình có thêm cả cái rung động của what is the last one? Solid is with solid. Khứu giác. Về khứu giác và smell nữa. Okay. But one interesting thing, till now any celestial body or any star has not been created. The factors are there, but no universe is not created yet. Means the universe that we see or the astronomy sees, it has not been created till now. Nhưng mà đến cái điểm này á thì vẫn chưa có một cái cơ thể trần thế nào được tạo ra cả. Tức là cái điểm này, tức là tới cái thời điểm này thì những cái nguyên tố này nó vẫn ở đâu đó trong cái tâm trí vũ trụ thôi, vẫn chưa có cái cơ thể trần tục xuất hiện. Yeah. Then from here, okay, let me share another portion of you. Can you see the bottom part of this screen? Thì let me make it bigger for you. Here. Can you see the conversion of planets, galaxies, atoms, and all these factors? Yes, we can see. Yeah, good. So how that happens? How the universe is formed? Vậy thì cái vũ trụ của chúng ta bắt đầu như thế nào? Tại vì khi mà 5 nhân tố đó xuất hiện thì vũ trụ vẫn chưa xuất hiện. Yeah. So now you can see on the screen that the solid is there, and still the static force tries to put more pressure on it. Thì như các bạn thấy đó, là ở cái nguyên tố rắn á, thì cái lực tĩnh nó vẫn tiếp tục ảnh hưởng lên và gia tăng cái ảnh hưởng của nó. And one more thing we need to understand that this solid factor, it has all the factors. It has also the sky, it has the ether factor, the luminous, and the liquid factor. Và trong cái yếu tố rắn này nè, nó có cái tính chất của tất cả năm cái yếu tố trên, kể cả ether, không khí, ánh sáng, lỏng thì nó đều có ở trong. And they all are in their respective what do you say? Respective proportion. Và 5 cái nhân tố này nó đều có chiếm một cái phần giống nhau, tức là ngang bằng nhau ở trong cái yếu tố rắn này. Yeah. So as there is outer, now there is two kind of force now there. One is the force of the static principle of Prakriti, and another is the inner force, the force within the solid to maintain the chemical affinity or to maintain the intermolecular structure. So there are two forces, as you can see in the picture, two forces working there. Thì ở cái chỗ này á, chúng ta sẽ có thấy là có hai cái lực nó tác động lên. Một đó là cái lực tĩnh của Prakriti tác động lên cái yếu tố rắn này, và hai là cái bản thân ở trong cái nội tại của cái yếu tố rắn. Nó cũng có một cái lực gọi là một cái mối quan hệ giữa hóa học giữa năm cái chất này, 5 cái yếu tố này, để mà tạo ra cái gọi là cái trong bản thân của nó thì năm cái yếu tố này nó cũng có cái lực đó. Yeah. Cái lực nội tâm. Yeah. So in this part, when the solid is able to maintain its internal structure, and that is the resultant force is called bala.
So when the bala is sustains, then it survives. It continues to stay as a planet, as a star. Not planet, sorry. In the beginning, it is always the stars. So it is in the form of stars, and later then again there is a pressure, and then they cool down and they become celestial planets like Earth and Moon and other things. Thì là khi mà 5 cái nguyên tố này, cái lực nội tại của cái yếu tố rắn này nó vẫn cân bằng nhau, tức là nó vẫn hài hòa được với nhau á, thì là cái yếu tố rắn này nó vẫn giữ nguyên. Cho nên là chúng ta thấy trong vũ trụ thì những cái ngôi sao nó vẫn là giữ ở cái trạng thái đó của nó chưa có nguội đi và để trở thành một cái sự sống. Nên là cái yếu tố rắn này nó vẫn được giữ nguyên. Yeah. And if the environment is not congenial, not proper, and the static force is able to break the balance, then there happens a phenomena that is called Jada Sphota. Tức là khi mà cái yếu tố môi trường ở bên ngoài mà nó thuận lợi ấy, thì cái lực tĩnh của Prakriti này là gọi là ảnh hưởng mạnh hơn ở trên cái yếu tố rắn này, thì cái quá trình Jada Sphota nó sẽ bắt đầu. Yeah. And what happens in Jada Sphota? All the factors in that solid object, it goes back into the 5 fundamental factors. Thì là khi mà có cái quá trình Jada Sphota bắt đầu á, thì 5 cái yếu tố ở trong cái nguyên tố rắn này nó sẽ vỡ ra và nó đi lại về năm cái, nó chia ra và nó chia rẽ ra và đi lại về 5 cái nguyên tố ban đầu. Yeah, and this cycle is called negative sanchara. Và cái quá trình này thì gọi là sanchara tiêu cực. Yeah, also you can see it is also known as, in science it is called Big Bang. Và trong khoa học thì họ gọi là Big Bang, là vụ nổ lớn đấy ạ. Yeah. And as I told, if the internal structure is maintained, then the planets exist or the galaxies exist. One more thing happens. In this object, when the internal force, the collective internal force, it wins, and a part of it is also converted into vital energy. Tức là khi mà trong cái yếu tố, trong cái cơ thể mà thể rắn này thì 5 cái yếu tố này mà nó hài hòa với nhau á, thì nó vẫn giữ ở trong cái phần cái cơ thể rắn của nó, nhưng mà một phần của nó, can you say it again, Dada? A part of it will it gets converted into vital energy or the prana. Dạ. Thì một phần của nó sẽ chuyển hóa thành cái năng lượng sống, hay mình hay gọi là prana. Yeah. So together this prana and the chitta is formed here. Thì là với cái năng lượng sống này thì chitta được hình thành. Yeah. And this chitta and the prana, they together help to maintain the structure of that object. Và chitta và cái năng lượng sống là cùng nhau để mà giữ vững cái cấu trúc của cái thực thể đó, của cái vật thể đó. Yeah. Okay, maybe in next class we'll go in little more details with the diagram, what is prana and what is how is the vital energy there. But for now, let's just keep that. When the balance is maintained, then we see the process of pratisanchara when the unit mind is created. Thì khi mà cái hệ thống đó, cái cấu trúc đó nó được giữ vững á, thì chúng ta sẽ thấy cái quá trình Prantichara sẽ bắt đầu. Yeah, one thing I'll show you on the screen. You can
you can translate that, Lalita. Let me write it here. Oh no, it is too big. No, not different. So I'll just tell you, then you can translate this. So the conditions required for the manifestation of prana are two. Thì là cái điều kiện để mà cái năng lượng sống này được hiện thân hóa là có hai điều kiện. Yeah. And first is that the resultant of the prana must be an interior force. Đầu tiên á là cái mà để giữ cho prana này nguyên bản chất của nó là nó phải là cái lực nội tại, lực ở bên trong. Yeah, and second, there must be a congenial environment. Và cái thứ hai là phải có cái môi trường thích hợp. Yeah, and Baba has explained that though the interior force might have existed, but because of the lack of the congenial condition, many giant animals disappeared or transformed into smaller species. Thì là Baba đã nói rằng là mặc dù là cái sinh lực, cái năng lượng sống nó vẫn còn đó, nhưng mà là cái điều kiện môi trường nó không còn thuận lợi nữa, cho nên là chúng ta thấy rất là nhiều cái con vật to lớn ở cái thời tiền sử cổ xưa bây giờ nó đã bị tuyệt chủng, hoặc là nó sẽ tiến hóa thành dạng những cái con vật nhỏ hơn ở thế giới hiện tại ngày nay. Yes. Then we have to include the process of pratisanchara in next class. So I'll stop here. Thì cái lớp tiếp theo tuần sau tôi sẽ bắt đầu giải thích với mọi người về pratisanchara, và lớp hôm nay thì chúng ta sẽ dừng ở đây. Yeah. One more time I would like to revise again to clear the concept of prana, because that is important, and we all are alive because of that prana, right? Yeah. Okay, so let me just copy the definition and then you can translate it, sister. I'm missing the definition of chitta. Anyway, just let me see. Yeah, can you translate this again, Sister Lalita? This two paragraphs. Yeah. Tức là cái hiện thân hóa của prana thì sẽ phụ thuộc vào hai cái điều kiện thiết yếu. Đầu tiên là cái mà để dẫn đến prana đó, tức là cái mà làm cho prana đó nó vẫn được giữ như là cái cơ thể của nó, đó là cái lực lực ở bên trong, lực nội tâm. Và cái thứ hai là nó phải có cái môi trường thuận lợi và thích hợp. Nếu như mà vì thiếu cái môi trường thuận lợi, cho nên ở trong cái thế giới ngày nay của chúng ta, cho nên là một cái số lượng những cái sinh vật, những cái động vật rất là lớn ở trong tiền sử đã hóa thân trở thành những cái loài nhỏ hơn, hoặc là chúng đã bị tuyệt chủng hoàn toàn. Yeah. And one more paragraph, this one. So what's wrong happening? I can't copy this one.
One second. Oh no. Okay, forget that. So does anyone have a question regarding the prana and chitta? Then maybe I'll translate again. Yes, I still don't understand why. I understand the negative sanchara, because once the balance break, then that solid factor come back to 5 initial factors. Yeah. But if the balance maintain, Yeah. why chitta and prana manifested or appear? Yeah, because there is the factors, as I told you, that this collective, you can see the screen, the picture. Yeah. Okay. So as you can see, the two force, this collective force, when it is maintained, this is called prana, right? Yeah. But a portion of that object, it transforms into a subtler form, and that becomes the chitta. And chitta, with the collaboration, or you can say with the assistance of the prana, it maintains the solid structure. It maintains the solid structure. Yeah. Another example, let's take for example for human body. Okay, we all have our prana, and we all have our chitta. Not only chitta, but we have also the mahat and aham. But both are existing in our body. Yeah. Yeah. But as here in this paragraph, it is said that if the force is always acting there, right? The static force is always acting. Suppose you are thrown into the cosmos, means in the vacuum, in the space. Suppose you are traveling in the rocket and you are thrown out from the rocket. Then what will happen? You won't get a proper congenial environment, and then there will be wear and tear, and your body will finish. And when the body is finished, then mind will also be no more there. So similarly, it is for any object. Till we are able to maintain the structure, we exist. And when the balance is removed, or the vital energy is not able to maintain the solidarity, then it destroys. Yeah. Tức là em hỏi là cái điểm mà để bắt đầu cái quá trình Untitled Chapter, mà cái điểm cuối cùng mà Dada giải thích ấy, là khi mà cái nguyên tố rắn nó đợi tức là khi cái nguyên tố rắn á, là nó bị phá mất cân bằng ấy, thì nó sẽ quay ngược lại trở về 5 cái nguyên tố ban đầu. Nhưng khi mà nó vẫn giữ được cái cân bằng của nó ấy, là đây là cái năng lượng sống, đúng không ạ? Thì khi mà cái năng lượng sống và chitta này cộng với lại là cái hợp của cái môi trường thích hợp ấy, thì cái bản thể rắn này nó sẽ được giữ tự nhiên. Cũng giống như là cơ thể của chúng ta, khi mà chúng ta bay ra khỏi vũ trụ và chúng ta ra khỏi cái con tàu vũ trụ đó, thì cái môi trường ở bên ngoài nó không còn thích hợp nữa, chúng ta không thể tiếp tục được cái sự sống của chúng ta, cho nên là cái cơ thể của chúng ta sẽ bị phá rỡ. Còn nếu như mà chúng ta ở trong cái môi trường trái đất này bởi vì là cái yếu tố môi trường nó vẫn còn thuận lợi, cho nên là cái bản thể, cái cơ thể của chúng ta vẫn còn được tiếp tục. Chị Kalia đi giúp em với, em có ai gọi một cửa. I have someone to call. So Kalia will help me. Okay. So yeah, let's have some questions and some discussions. Yes, Namaskar, Dada. In the chat, yes, we have some sister asking, and also sister from Sister Jivani. Namaskar, Dadaji. Can you explain for me in short what is idea and what is ideology, and what is the difference between two of them?
and give some example for that. And Sister Chivani, can you show your face and introduce yourself because you are new to our class? Slides. Okay, slides I can provide you. I can upload in the drive and then share you the link in the group. But I would like to make it more refined so that it is presentable. I have not done that yet. But anyway, do you think you can understand the chart that I showed? This one? We haven't seen any chart yet. No, not chart. The chart, the cosmic cycle chart. The previous one. Yeah. So do you think people can understand from that? Dada muốn hỏi chung cho cả lớp rằng là cái vừa rồi cái chart là cái bản họa về cái sự hình thành và những cái lực và sự hình thành của Brahma Chakra, mọi người đã hiểu chưa? Tại vì this chart. Yeah, mọi người đã hiểu chưa? So if they can understand, I can upload in the drive. Yeah, please. Yeah, sure. We need to share. Okay. So any other questions about idea and ideology? Bạn Shivani có đó không ạ? Có. Em có thể giới thiệu về mình chút xíu được không? Tại vì em mới, thành ra không có biết mặt á, để có thể. Đâu rồi Dada đâu rồi? Okay, let me explain. Namaskar. I am Shivani. I am Maggie in Hanoi. Okay, sister. Namaskar. Thank you, Dada. So she asked about the for idea and ideology. Okay, good. I'll try. But giving example will be difficult because it is an abstract idea. Dada sẽ giải thích về hai cái định nghĩa của hai cái từ này, nhưng mà đó là bởi vì từ trừu tượng cho nên là đưa cái ví dụ thì hơi khó. So here let's take example of we human beings. We all are thinking all the time, right? Lấy ví dụ là con người mình lúc nào mình cũng suy nghĩ, đúng không? Lúc nào mình cũng có suy nghĩ trong đầu. So before doing any action, we think it. We have the idea, then we do that thing. Trước khi mình làm cái gì thì mình phải có cái ý tưởng và mình suy nghĩ về trước khi mình làm hành động đó. So similarly, this creation, it began from one idea of Brahma Purusha or the Purushottama. Cho nên cái sự sáng tạo thì đầu tiên là phải có một cái ý trong của Brahma Purusha đã, Purushottama đã. Yeah, and from that we have this big cycle of Brahma Chakra or the cosmic cycle. Cho nên từ đó mà mình có cái vòng tròn tạo hóa mà mình gọi là Brahma Chakra, là cái vòng tròn vũ trụ, sự sáng tạo vũ trụ. And this ideology is based on that idea, or I can say ideology means the set of different ideas or the set of different beliefs that you have, and you follow that becomes your ideology. Thì mình biết vậy là ý tưởng ha, đó là idea. Còn cái ideology là một chuỗi hay là một hệ thống của các ý tưởng mà chúng ta theo, tuân theo. Mình gọi là Didi Priyanjali, am I missing something? Maybe you can share. Space out. Please continue. Yeah.
Yeah, I think is the general idea is okay, Dada. Yes. Yeah, and in order to understand all, this is one book. Yeah, it is the title of one book. So in order to understand, we need to go through all the book. And we just started with the first chapter today. Chắc là mình hiểu vậy ha. Bởi vì cái cuốn sách này nó cái này là một cái tựa của một cuốn sách, và mình muốn hiểu nó thì chắc mình phải đi hết cái cuốn sách này, cho nên sẽ còn nhiều cái buổi học nữa. Mình biết là về ý tưởng và hệ tư tưởng của Namaskar đi ha, dựa trên cái thuyết của Namaskar mà Baba cho. Vậy được không em ha? Yeah. Thank you, Dadaji, so much. I hope when we finish the topic idea and ideology, you will clear for me. Thank you so much. Baba, don't care. Yeah, let's see, Baba. Yeah, thank you so much, Dada. Thật ra cuốn này là nhiều mặt kia học tới học lui rồi. Rồi luyện tập dữ dội lắm. Tiêu hóa hồi tới ngày lui luôn á, như nhào bột vậy. Yeah. And frankly speaking, many senior monkeys like us, we study again and again, we still have in confusion. Cannot digest yet. We cannot digest yet. Yeah, Lalita is back, so you can continue. Để mình thử coi là còn câu hỏi. Ai giơ tay? Chị Hasanti ổn chưa ạ? Deves với lại Ranjana giơ tay. Chị Hasanti ổn rồi đúng không ạ? Vâng, ổn rồi ạ. Phải học nhiều nhiều mới hiểu vở bạn được. Đúng rồi. Gì nhỉ? Lần đầu tiên khi mà em tiếp xúc với cái này á, là em bị điếc luôn á. Cho nên là mọi người, những anh chị và cô chú lớn hơn thì có khuyên em rằng là càng thiền càng sâu vào thì tự nhiên khi mà mày quay lại mày đọc cuốn sách này mày sẽ ngộ ra. Yeah. Có câu hỏi em thấy anh Dinesh và Ranjana giơ tay ạ. While preparing for this topic, I was trying to collect some information from the internet. But you know, people are so ignorant even now. They don't know the difference between the mind and the brain. Yeah. Yes. Yes. How their life is so much different. And they still believe that life is just body. Mind is body, and it is just collection of some thoughts only. It is nothing. Nothing separate. They think like that. Ở trong ngay cả mình có thể check internet, mình còn thấy mọi người bình thường người ta còn lẫn lộn giữa cái đầu óc và cái tâm trí. Người ta tưởng cái đầu óc và tâm trí là một, cái brain với cái mind là một, và ngay cả chưa định nghĩa luôn cái soul nữa, đúng không em? Đúng rồi. And even they cannot distinguish with the mind and the soul. Vâng. Và cái suy nghĩ hiện tại cũng rất là nhiều, là mình không có tin là có cái linh hồn ở phía sau ấy. Bây giờ Ranjana hay Deves thì có câu hỏi gì không? Dạ, Namaskar cô. Namaskar. Thật ra thì Lalita dịch dùm nha. Em không có hiểu, chính xác là em không hiểu chút xíu nào luôn. Không sao. Em thấy những cái hình nó rất là đẹp, nên là em hỏi, em muốn xin coi em có lấy được cái file đó không, hay là cái hình chụp đó hay không, thì em sẽ đọc lại, em coi từ từ cho đến khi nào em hiểu rồi thôi. Với lại sách em cũng chưa được đọc, nên là đúng là em nghe giống như là mình nghe sấm vậy đó. Thì về cái này, về kỹ thuật. Yeah. She just asked, like she shared that she totally don't understand anything. So she would like to ask for the video and the pictures again, to review by herself. Yeah, why not? Later, Kalani can share the links of the Đây là chart. chị Kalihani, em cũng muốn xin cái video record lại á, thì có thể là mình up lên trên kênh Namaskar Sài Gòn. Và chị đang bị mute.
we can share the recording video. And just to share with you that we don't have the Vietnamese translation of the book yet. Right. So we, Lalita and I, just per chapter and chapter we translate. Okay. Just to prepare before the class. That's em đọc nice. thôi, em chưa có dịch phải không? Em dịch chưa? Em chưa dịch. Chị có dịch rồi, chị share rồi từ từ mình làm thành sách. Tại vì thật ở đây có hồi nãy có Didi Ananda Shitra ở trong đây, tính chào Didi mà chưa kịp. Thì đi ở đây có nghĩa là Ananda Marga Sài Gòn bởi vì có cái hệ thống về sách đó, bị hư, bị dịch rồi bỏ lên software rồi mà một cái laptop bị hư cho nên là bị phải đánh máy lại. Riêng cái cuốn sách Idea and Ideology thì nghe nói là có ở một cái bản thảo đang hoàn thiện ở chỗ thư viện của Didi Ananda Shitra và Didi chưa hoàn thiện cho nên Didi chưa có chia sẻ, nên chúng ta đợi chừng nào mà thấy ok tốt rồi, trong lúc đó thì mọi người theo lớp. Tại mà cái này nó có rất là nhiều, nó cần cái sự hình dung, hình tượng và cái sự tưởng tượng, ngay cả cái vision này ở trong cái thiền sâu á, cho nên mọi người quay trở lại thiền là sẽ hiểu. Tại vì nó vượt qua khỏi cái phạm vi hiểu biết đầu óc nhỏ bé của mình rồi, cái tâm trí nhỏ bé của mình rồi, nên khoan lại, nhưng không có sao đâu. Cái này cũng giống như chị cũng giống như Lalita, đó giờ nghe tới nghe lui vòng tròn tạo hóa, nghe hoài không bao giờ được hết, mà bây giờ còn thêm cái tiếng Phạn nữa. Okay. Is there something you have to translate or just I will continue? I just want to share our situation that we are just follow the class, and while translating just only the draft, because the translation version is with Didi Ananda Shitra's hand, and she will not, she'd rather complete and conform before releasing any version. So we are still on the way of making it clearer to people, and we would like to ask all of the participants to attend on the classes, and while doing so we need to sincerely practice sadhana. That's the important point. If you don't do sadhana, then you can't understand idea and ideology. Because this is beyond our intellect. Nó vượt ngoài cái tâm trí nhỏ bé của mình. And not what to speak of idea and ideology. I remember one story, not incidents from one very senior Margi Dada. His name is Dr. Ravi Batra. Baba especially told him to read the book of Prabhupada and do research on that. Then he said that, Baba, it is too vast for me to understand. Then Baba said, generally if you do 2 hours of sadhana, so to understand Prabhupada philosophy, you have to do 4 hours of sadhana. Then only you will understand. Same is the idea and ideology. Có một câu chuyện mà cũng liên quan đến cái cuốn sách này, ý tưởng về lý tưởng, thì cũng có một bác mà ghi rất là lâu năm, thì bác ấy được Baba giao nhiệm vụ là phải nghiên cứu về Proust, đọc và nghiên cứu về Proust. Thì bác ấy quay lại với nói với Baba rằng là cái này nó lớn quá, nó vượt khỏi tầm hiểu biết của con nên là không thể nào làm được. Thì Baba bảo rằng là thôi, thay vì bình thường ấy là con thiền 2 giờ mỗi ngày, bây giờ phải thiền lên 4 giờ mỗi ngày thì có thể hiểu được Proust. And one more thing, okay, something are there in the books and we want to understand or we understand, but there are some questions we want to get answer of that, but it is neither in the book nor we can get any reference. But many high personalities have said that if you go deep into your meditation or you go into self reflections, then you will get the answer inside.
Và khi mà chúng ta đọc sách hoặc là nghe các thứ mà có rất là nhiều cái câu hỏi chúng ta không tìm được câu trả lời, hoặc là không tìm được câu trả lời trong sách hoặc là tìm ở nơi đâu, nhưng mà là có một cái giả định rằng là tức là khi mà chúng ta thiền vào càng sâu ấy thì cái câu trả lời sẽ xuất hiện từ phía bên trong. One small incident it happened in Buddha's life, that one man came to him and he said, "Oh, I want to be a disciple, but I have a condition. I have these 50 questions. If you answer all these questions to me, then I will become your disciple." And what Buddha told him? And then Buddha told, okay, I will give answers to your questions, but I have one condition. You have to stay with me for 6 months in silence and do meditation. Tức là có một cái người đến gặp Đức Phật và nói rằng là tôi sẽ trở thành môn đệ của ngài nếu như mà ngài trả lời được cho tôi có 50 cái câu hỏi, và nếu mà ngài trả lời được hết câu hỏi của tôi thì tôi xin làm môn đệ của ngài. Thì Đức Phật mới bảo rằng là được rồi, tôi sẽ trả lời câu hỏi của anh với một điều kiện là anh phải ở với tôi trong 6 tháng và trong im lặng, và trong 6 tháng đó là chỉ thiền thôi, thì tôi sẽ trả lời hết câu hỏi của anh. Nên là mình biết được là cái thực hành sadhana của mình thiền nó sẽ làm cho mở rộng và hiểu sâu như thế nào. Yeah, so that guy was very serious to get the answers, so he accepted the condition and he stayed with Buddhas and his disciples for 6 months and practiced very sincerely. And when 6 months finished, Lord Buddha called himself that, okay, come now, I can give answers to your questions. But when he came to him, then said, thank you Buddha, I don't have any more questions. All questions are answered. và cái người này rất là nghiêm túc trong cái việc của mình, cho nên là ông ấy đồng ý là ở lại với Đức Phật trong vòng 6 tháng và thực hành thiền rất là chân thành. Thì sau khi 6 tháng xong ấy thì Đức Phật mới gọi ông lại và nói là rồi bây giờ tôi đã sẵn sàng để trả lời những câu hỏi của anh đây. Thì ông bảo rằng là cảm ơn ngài, nhưng mà giờ tôi không còn câu hỏi nào nữa hết, tôi đã được trả lời hết tất cả các câu hỏi của tôi rồi. Yeah, so yeah, we need to have patience, we need to do some sadhana, and then reflect on the idea, and then maybe we'll get some grasp of it. You know, even now, though I have been practicing sadhana for 30 years, even now when I read the book, I get some new thing from the book of Baba. Thì là cho nên là chúng ta cần phải chân thành trong cái sự thực hành của mình á. Cho nên tức là đối với tôi đã thực hành sadhana 30 năm rồi, nhưng mà khi tôi đọc lại cuốn sách này thì tôi vẫn tìm ra được những cái điểm mới và hiểu ra được những cái điểm mới. Như là sách của Baba là sẽ càng thiền sâu thì sẽ càng hiểu rộng. Yes. Và lúc nào mình quay lại thì mình sẽ hiểu hơn một chút. Anh Devesh em thấy giơ tay, không biết là anh có câu hỏi gì không? Có ấy. Sao anh kiên nhẫn vậy? Sau khi nghe Đức Phật có 50 câu hỏi rồi cách giải đáp của Đức Phật rồi mà cũng vẫn giơ tay là gan lắm rồi đó. Cô Dada cho bao nhiêu tháng? Yeah, Namaskar. Namaskar. Em có câu hỏi là thực ra không phải là câu hỏi mà là nó là mình mường tượng cái quá trình sanchara đấy để cho nó dễ hiểu hơn, chứ không phải là câu hỏi. Câu hỏi nhất là cái thực thể chứng tiến ấy, tức là David muốn hỏi là không có nó thì tất cả những cái khác là không tồn tại. Thì mình mường tượng tức là mình mường tượng thì David mường tượng
là bởi vì có nó thành bởi vì có cái cosmic ấy, thực ra nó giống như là cái ví dụ như là một cái người cứ tưởng tượng thì có cái đấy thì cái khác nó mới tồn tại được, thì Dada có thể cho cái ví dụ là nó đơn giản hơn. Cái thực thể thôi để em dịch cho Dada ha, và Dada giải thích trực tiếp cho anh. His first questions, it's just like he wants to clarify again within himself when he listened to your lecture and he tried to imagine the cycle of samsara. So his question is like, there is the witness entity, so for all this process to happen. So if there is no witness entity, all these things will not happen. Right? Yeah. Vâng, đúng vậy đó anh. Nếu như mà không có cái người chứng kiến này thì tất cả những cái quá trình này nó sẽ không xảy ra. Thì cái câu hỏi của anh là anh muốn Dada cho ví dụ dễ hiểu hơn ạ? Hay sao? Thì nó có phải là giống như là một cái người người ta thiền định, xong rồi người dùng cái tâm trí để người ta áp vào những cái tâm trí khác, thì khi mà có cái đấy thì tự động tất cả những cái mahat, cái aham, những cái 5 nguyên tố của mình nó mới hoạt động, còn không thì nó chả hoạt động gì hết, đúng không? Is that like same as like one person meditate and then he used his mind to apply? I'm not sure if I understand him correctly, but I will translate literally. Is that the same as he used his mind, apply, so that all these 5 fundamental, like all these mahat, aham, and chitta appear, and the 5 fundamental factors appear? Is that the same process like that? What was the first sentence that you said? I don't think I understand, but I will translate literally. Like what he say, I translate black and white to you. Okay. He said, is it the process of samsara? There is the witness entity, and then all the creation happens. Is it the same as one person meditate and then he use his mind to imagine all these 5 factors, or all these aham, mahat, and chitta, and then this happening, the process happening? I think that's what. I'm sorry, but it's not the. You can't compare it like that, Devesh, because you know that this whole universe is only a thought projection, only an imagination of Parama Purusha. And for us it is real, but it is only thought for him. All are only waves, thought waves. So you can't say that if I also sit down and think something, then the chitta and aham will be created and the factors will be created. It can be one and only done by the Supreme Consciousness. Tức nghĩa là mình không thể tưởng tượng, tức là mình không thể so sánh ngang dòng như vậy á anh. Tại vì nguyên cả cái vũ trụ này nó chỉ là một cái suy nghĩ, cái dòng suy nghĩ của đấng sáng tạo. Đối với chúng ta nó là thật, nhưng mà đối với đấng sáng tạo ấy, thì nó là cái dòng suy nghĩ của người, nó là cái sự phản chiếu cái suy nghĩ của đấng sáng tạo. Cho nên mình không thể so sánh là giả sử như nếu chúng ta cũng ngồi thiền và chúng ta sử dụng tâm trí của mình tưởng tượng ra có mahat, aham và chitta và những cái nguyên tố đó, thì chúng ta cũng sẽ sáng tạo ra, cũng sẽ bắt đầu được cái sự sáng tạo. Ok. David muốn hỏi let me clarify one thing. Are we all clear that we all are inside the Sagun Brahma and Sagun Brahma is inside the Nirgun Brahma? Tức là tôi muốn xác nhận lại là tất cả mọi chúng ta có hiểu là tất cả chúng ta này, tất cả vũ trụ, tất
cả cái vũ trụ và nhiều giải ngân hà khác nhau rộng lớn này nè là ở trong Saguna Brahma, và Saguna Brahma là ở trong Nirguna Brahma. Chúng ta nhất trí như vậy không ạ? Okay. Yes, we clear that. Yeah, thank you. Yeah, that's the concept of, we are not outside him. So that's why when some people have this concept of God and devil, that is a wrong philosophy. Means where is the devil, it means there is no God there. But if there is no God, that means there is a separate universe, right? Where God doesn't exist. But that can't be possible. We all are all within him, within his image, thought projection. Cho nên khi mà có cái quan niệm rằng là thượng đế và ác quỷ thì đây là cái triết lý rất là sai, bởi vì khi có ác quỷ thì sẽ không có thượng đế. Như vậy thì là gọi là bản thân thượng đế là có cái nhị nguyên rồi, tức là nó có một cái sự tách biệt, tức là có một nơi nào đó mà không có người, nên là cái quan niệm là thượng đế và ác quỷ nó không có đúng. Tại vì là một khi là thượng đế là nó chỉ có một thôi, tất cả đều ở trong người, và mọi thứ, mọi chỗ, mọi thứ đều là ở trong cái vòng tròn của người. Yeah. Ok. David muốn hỏi là cái hình tượng, tức là ví dụ là mới đầu là mình có Mahat, xong rồi Aham, xong rồi Chitta, xong rồi là tự nhiên giữa cái không trung đấy là tự nhiên có một cái âm thanh nó vang lên này. Tức là David muốn cái tưởng tượng cái mô hình hóa cái quá trình đấy, tức là tưởng tượng là tự nhiên trong cái Saguna Brahma tự nhiên có một cái âm thanh nó vang lên, sau đó là tiếp tục là nó sẽ có cái xúc giác, sau đó tiếp tục là có cái ánh sáng, đúng không ạ? Sau đó tiếp tục là cái liquid thì David cũng chưa hiểu lắm, thì là tức là mình phân tích cái hóa học thì là nó là cái nhân tố liquid, sau tiếp đó tự nhiên là có các cái vật chất nó tụ lại thành một cái, đúng không ạ? Thì lúc ấy có cái chất rắn, đúng không ạ? David tức là David đang tưởng tượng cái quá trình đấy. Thì để em dịch cho Dada cả tiếng hết bạn nào. Thì he asked about when the macrocosm mind manifested into Mahat, Aham, Chitta, and how from Chitta comes with ethereal arrow, like comes with 5 elements. Is it suddenly or naturally there is a sudden sound coming up? That's why the ethereal happens, and then like the continuous, the following factors going on. Is that like is that sudden? The sound pops up. That's why the ethereal contains the sound vibration. Yes, certainly you can say that there is a vibration. Obviously, I mean, behind any action, there is always a acoustic root that you can call sound. So that's why we call that the sound of this creation, the whole creation of the universe. That is called Om. Om is the creation of the sound of that creation. And later, when you are reading this philosophy, you are doing your third lesson, you know that the sound of the ether factor or the Visuddha Chakra, that is hung, the acoustic root. So each of the factor has its root. Sound is there. But you can't say that it is just pop-up like thing. It's all a gradual process. It's not that ether created and again just in another second, what do you call, this aerial created. It's not like that. It is all a gradual process. 1, 2, 3, and it may have been taking thousands and thousands of years. Sao ta? Cái phần mà âm thanh á thì có thể là mình cũng có thể tưởng tượng như vậy, tức là tức là mỗi cái hành động hoặc mỗi cái suy nghĩ nó đều có cái sự rung động, đều có cái sóng rung động, và nó có cái âm thanh gốc của nó. Thì cái âm thanh gốc của vũ trụ là Om. Thì khi mà chúng ta học đến bài thiền 3 thì chúng ta sẽ biết được cái âm thanh gốc của cái nguyên tố ether là hăng, đúng không ạ? Hăng. Cho nên là nó chứa cái âm thanh gốc ở đó, nhưng mà cũng không thể nói rằng là
tự nhiên nó nổi lên được, và cái quá trình này nó hình thành và nó liên tục, nó tiếp diễn một cách từ từ chậm rãi, có thể là kéo dài đến cả hàng ngàn năm, hàng triệu năm, cái quá trình từ từ này. Tức là cái nguyên tố cuối cùng thì là về mặt là mình nhìn thấy, tức là mình nhìn thấy một cái, tức là cái soi ấy, tức là mình có thể nhìn thấy cái mình ví dụ là các cái hạt cát, hạt bụi của các, thì về theo lý thuyết là các hạt cát, hạt bụi này nó tức là cuối cùng của quá trình là soi đời là có các hạt cát, hạt bụi, hay là nó chỉ là cái nguyên tố ở trong vũ trụ thôi, tức là mình không thể nhìn thấy nó. Solid là chắc chắn, là mọi cái chắc chắn mình nhìn thấy được này. He asking like if solid is the sand, the dust that we see clearly with our eyes, or this solid is just something subtle element in the universe. Yes, whatever you are seeing, it is all the solid things you are seeing. Tất cả những cái gì mà mình thấy đều là thể rắn, đúng không ạ? Ví dụ như tay chân bàn ghế, mọi cái nên nó là đều thể rắn. Và nếu mà nó là thể rắn thì nhìn thấy. Dạ. Quá trình tiếp theo. Thế là quá trình tiếp theo thì là như mình học ở trong các cái về thiên văn học, tức là các cái hạt cát, hạt bụi nó bắt đầu nó tụ lại thành các cái hành tinh, thì là lúc đấy là vẫn là chỉ là các cái là vẫn là sau đó nó tụ lại các hành tinh, thì nó vẫn là hiện tại nó vẫn là cái soi, đúng không ạ? Cái thể rắn, đúng không? Nó là thể rắn. Em đọc là solid á, dễ hơn. Soi giống như đất, solid. Solid. Dạ. Ok. Dada mới vừa để trên cái chat đó về cái link để mình có những cái chat mà hồi nãy giờ mọi người copy qua trong cái nào, để hồi chút xíu mình giữ lại để mình có thể có được tài liệu mà Dada cung cấp nha. Yeah. Okay. Thank you, Dada. Welcome. And please excuse me, it has some Hindi words, means a Devanagari script, but main topics or main stages of the creation that are in English. But even then, if you have any doubt, you can write in the next class. So I will try to rename it. Thì cái trạng mà Dada đưa cho mình á là có cả Hindi, nhưng mà là cái concept, cái hình ảnh mình có thể lấy ra được, mình có thể hình dung được, và nếu như có câu hỏi nào thì mình sẽ có thể hỏi Dada vào trong cái buổi học tiếp theo. Yeah. Didi has question. Yes. Is it can say our meditation also experience the sanchara and parisanchara? When we're doing meditation, also it experience this circle. Is it can say like that? You experience or you get under understanding? Not from understanding. I mean, just because, yeah. I mean, because how to say, our body structure also is made from the solid, liquid, luminous areas. Okay, these 5 factors, and also we have our individual at chitta, aha, mahat. So from beginning with meditation from the crude, okay, goes to the not the mind, our mind preparing from the crude it's prepared for the crude to the subtle. So it means the same that we are all experience this circle go back to the consciousness, the Brahma Purusha. Is it can say like that? Our way of working is different. In the Pratisanchara process, you will understand that it is a gradual evolution. Since I told that in the Pratisanchara process, the first the high volume is the chitta. Aham and Mahat are not created.
Later on, the transformation and more clash is going on. Then slowly the chitta becomes subtle and subtler, and then it becomes aham, and then becomes mahat. And in animal structure, you may have aham, but not mahat. But only in the human beings you will have the mahat. So the process is opposite, not similar. So we experience the practice sanchara in our sadhana. Yes. Yeah, that's that I can say. Nhờ Larita dịch dùm câu hỏi của Didi với câu trả lời. Ok, trong cái tình huống đó mình quên luôn. Tức là đi hỏi là vậy thì cái thiền của chúng ta có phải là chúng ta cũng trải nghiệm qua cái vòng tròn sáng tạo này không ạ? Tức là sanchara và practice sanchara hay không? Thì Dada bảo rằng là cái hệ thống thiền á của chúng ta thì nó hơi khác, tại vì là khi mà practice sanchara nó bắt đầu á thì là chúng ta chỉ có chitta thôi, không có aham và mahat ở đó. Và khi nó tiến từ cái thể thô kịch sang cái thể tinh tế thì tức là ví dụ như là ở cây cối thì nó chỉ có chitta thôi, hoặc là những cái động vật mà nó phát triển hơn một chút thì có thể nó có aham nhưng mà nó không có mahat. Nhưng mà đến khi mà ở con người thì chúng ta cũng đã có cái thể mahat ở trong cái tâm trí của chúng ta, nên là nó lại được tinh tế hóa trở đi từ cái phần thô kịch. Thì em nói là cái phần thiền của chúng ta ấy, là chúng ta trải nghiệm cái giai đoạn practice sanchara đúng không? Thì Dada bảo đúng. Tại vì là chúng ta rút ví dụ như là bài 1 ấy ạ, tức là chúng ta sẽ rút tất cả đi từ từ chúng ta rút lại 5 cái nguyên tố để thành một cái điểm, đúng không ạ? Yes. Yeah, so time is going finish. So have anyone have questions? Mọi người còn câu hỏi nào không ạ? Hiện tại thì chúng ta đã hết thời gian. Yeah, so for the new members, no worry. For those practice sanchara, aham, mahat, chitta, those just Sanskrit word. Yeah, for first time to understand, it's okay, just Sanskrit word. Just listen, we have more chance to learn more, doesn't matter. No need to worry. Đối với lại những bạn mới thì mình không cần quá lo lắng. Tức là những cái từ như là chitta hay sanchara, practice sanchara, đó là những cái từ tiếng Phạn thì dần dần chúng ta sẽ được quen thuộc hơn Nên là nói chung không sao đâu. Nếu như mà lần đầu tiên mọi người nghe và mọi người không ghét được gì. That is the universe creation. That's the rules. How we can create by our own, just experience it. That's why Dada Lila said, even I don't know these things, but I still need to explain, all the recreation. It's joke. Nên là đây là cái quá trình của sự sáng tạo vũ trụ. Nên là giống như là Dada Lila có nói đùa rằng mặc dù là tôi không có biết gì về cái này hết nhưng mà tôi vẫn phải giải thích, bởi vì nó trải ra là có nhiều hàng tỷ năm. Okay, yeah. So we will put in our channel so you can review again. Yeah, if any question we can keep discuss. Yeah. Nên là cái record của buổi học ngày hôm nay thì sẽ được để lên cái kênh channel của Namaskar Sài Gòn và mọi người có thể xem lại. Yeah. So Dada have anything you want to say? Then we finish. Yeah, we can conclude for today. And for other questions, we'll continue in the next class. Can you take group photo? cái trang post của mình có thể lưu lại ở dạng PDF với mọi người, thì mọi người có thể lưu để mà mình xem lại sau. Yeah. Mọi người chúng ta mở camera ra để chúng ta chụp hình chung ha, để có gì mình nhớ là cái lớp của mình nó có những người nào. Mọi người sao mà đi nhanh thế?
Rồi, ai mở camera ra ha, video ra. Giờ còn 20 à. Lúc nãy em thấy 30. Please remove the spotlight, then Dạ. like a living. Dạ. Yeah. So we just keep Sorry. keep practicing until everything from the class from beginning to final. I think we can get a certificate. No more in the first class. Many people interest after hard. Reduce. Sure. I hope we can from beginning to after continue. Yeah. I hope so. Đi nói là lớp nào cũng vậy, lúc nào cũng đông hết, mà đặc biệt là lớp này triết lý lúc nào cũng đông hết, rồi từ từ cái số lượng sẽ giảm dần cho đến tới cuối cùng, cho nên hy vọng là tới khi mà cái hết cuối lớp chúng ta sẽ có cái bảng certificate, là có nghĩa là chứng nhận, chứng chỉ những người sống sót đến giờ phút tồn tại, the survivor. Còn lại là hiểu hay không là chuyện khác nha chị. Every one of you can get a title of Tatvik. Có được cái chứng nhận được gọi là Tatvik nha. Rồi cảm ơn nhiều. Dạ, thấy vui tô mọi người. Chứ mấy người thấy mấy người kia không mở được camera ra. Dạ. From Vika Baba Ki. Okay. Thank you. Yeah, thank you. Dada. Thank you, Dada. Thank you, Dada. Namaskar. Thank you. Cô Sitra mở hơi chậm một chút xíu. Rồi. Okay. Miss done. Hồi nãy cô Sitra tụi con cầu cứu cô quá trời mà cô không hiện hình lên. Okay. Namaskar. Namaskar. Hẹn gặp lại ạ. Cố gắng kiên trì trên con đường này. Này Maduri có bông đẹp quá ta. Namaskar mọi người, mình an nha.